Chuyên giao phong cách. Tôi có 3 bức ảnh, một của cô gái xinh đẹp này và 2 cái còn lại là của Van Gogh và Picasso. Tôi sẽ lần lượt mang phong cách tranh của Van Gogh và Picasso chuyển qua bức ảnh của cô gái. Điều này được thực hiện như thế nào? Lý thuyết phía sau nó là gì? Chúng ta cùng tìm hiểu nhé! Phương pháp thực hiện. Bắt đầu với tấm ảnh gốc của chúng ta. Chúng ta cần phải lấy được những pixel mang nội dung chính của bức ảnh. Để đạt được mục đích, chúng ta chỉ cần chọn một mô hình CNN đáng tin bất kỳ đã được huấn luyện bài bản. Trong trường hợp này, tôi dùng mô hình VGZ. Đầu ra của những lớp tích chập màu xanh dương theo ký hiệu này chính là những giá trị pixel mang nội dung của hình ảnh ở phía trước. Nó có tên là Feature Map. Vậy làm sao để lấy pixel mang phong cách trong hình ảnh? Chúng ta sẽ dùng tới một công cụ có tên là ma trận Gram. Ma trận Gram là một khái niệm quan trọng trong đại số tuyến tính và được sử dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực như học máy, tối ưu hóa và xử lý tín hiệu. Nó liên quan đến các tích vô hướng của các vector trong không gian vector và giúp xác định một số tính chất quan trọng của các tập hợp vector như tính tuyến độc lập và chiều không gian con mà chúng sinh ra. Giả sử bạn có một tập hợp các vector V1, V2, Vn trong một không gian vector. Ma trận Gram của tập hợp này là một ma trận vuông kích thước NXN. Trong đó mỗi phân tử là tích vô hướng của một cặp vector từ tập hợp. Dựa theo định nghĩa này, tôi có thể tính nó như là ma trận nhân ma trận nghịch đảo của chính nó. Trong task này, đối tượng huấn luyện của chúng ta không phải là model mà là hình ảnh. Chúng ta sẽ tạo ra một ảnh bằng nhiễu ngẫu nhiên có kích thước của ảnh content. Tiếp theo, dùng Feature Map và Gram Matrix làm hai label cho content và style. Tính loss của cả hai trường hợp để cập nhật lại các pixel trên ảnh target. Tôi sẽ dùng hàm mean squared error để tính loss. Trước tiên, lấy dữ liệu thật trừ đi dữ liệu sinh. Sau đó bình phương lên để loại bỏ số âm. Ta sẽ tính cho cả nội dung và phong cách, sau đó cộng chúng lại. Import các thư viện cần thiết. Thiết lập các công cụ cho Deep Learning, xử lý hình ảnh và trực quan hóa dữ liệu, bao gồm PyTorch, Torch Vision cho mô hình VG19 và nhiều hơn nữa. Tại mô hình VGG19 đã được huấn luyện trước. Đóng băng các tầng và đặt mô hình ở chế độ đánh giá để tập trung vào việc trích xuất đặc trưng. Chuẩn bị cho tăng tốc GPU, đưa mô hình VR19 lên GPU để xử lý nhanh hơn nếu có sẵn. Đọc và chuẩn bị hình ảnh. Đăng tải hình ảnh nội dung và phong cách cùng với việc khởi tạo hình ảnh mục tiêu từ các số ngẫu nhiên. Chuyển đổi và chuẩn hóa hình ảnh. Tạo các biến đổi để giảm kích thước và chuẩn hóa hình ảnh trước khi đưa chúng vào mô hình. Xem trước các hình ảnh trước khi chuyển đổi. Hiển thị hình ảnh nội dung, mục tiêu và phong cách ban đầu trước khi bắt đầu quá trình truyền tải phong cách. Tạo bản đồ đặc trưng. Viết hàm để trích xuất bản đồ đặc trưng từ các tầng của mô hình VG19. Tính toán ma trận Gram. Viết hàm để tính toán ma trận Gram từ bản đồ đặc trưng phục vụ cho việc so sánh phong cách.
Kiểm tra bản đồ đặc trưng. Chạy ham để xem các bản đồ đặc trưng được trích xuất từ hình ảnh nội dung. Trực quan hóa bản đồ đặc trưng. Hiển thị bản đồ đặc trưng và ma trận gram của hình ảnh nội dung qua từng tầng của mô hình. Trực quan hóa phong cách. Làm tương tự với hình ảnh phong cách, xem các bản đồ đặc trưng và ma trận gram của nó. Lựa chọn các tầng để huấn luyện. Xác định các tầng của mô hình sẽ được sử dụng để tính toán tổn thất nội dung và phong cách. Huấn luyện mô hình. Bắt đầu quá trình huấn luyện hình ảnh mục tiêu, kết hợp tổn thất phong cách và nội dung trong suốt một game 500 epoch. Xem kết quả sau khi huấn luyện. So sánh hình ảnh nội dung, mục tiêu và phong cách sau khi áp dụng quá trình truyền tải phong cách.